Đúng và sai. Thế nào là đúng là sai? Xưa nay nhân thế miệt mài phân bua. Sinh ra cao thấp thắng thua. Đúng sai phải trái phân bua sự đời. Đúng là sự thật chẳng rời. Sai là xả tạm đầy vơi héo tàn. Xưa nay các pháp thế gian. Sinh rồi lại diệt bất an chẳng thường Đúng là nó vốn vô thường Sai là cứ tưởng nó trường tồn lâu Cuộc đời bởi khổ thâm sâu Đúng là tìm kiếm đạo màu tu tâm Sai là tạo tác lỗi lầm Sai xưa hưởng thụ để tâm nhiễm trần Thế gian tham đắm hận sân Đúng là tự ái niệm ân Phật Đà đoạn trừ phiền não trong ta tu tâm giải thoát vượt qua luân hồi sai là chấp trước cái tôi hận thêm oán hận tham rồi lại tham mai này quả báo phải kham những điều tội lỗi đã làm khi xưa được mất người ta sống ở trên đời chỉ mong được những thứ hời mà thôi Được thì thỏa mãn cái tôi Mất thì buồn bã một hồi cũng xong Kiếp người vất vả long đông Quẩn quanh được mất từ trong ra ngoài Thân này đâu thể sống hoài Được rồi lại mất lay hoay làm gì Xa tài đâu có trường kỳ Làm ra rồi lại Mất đi thôi mà thân nhân quyến thuộc gần xa sinh sinh tự tử vui mà buồn thay công danh sự nghiệp xưa nay có rồi lại mất đổi thay vô thường ngày nào tuổi trẻ sắc hương ngày nào già cõi bên đường quạnh hiu ngày nào vui thú thật nhiều ngày nào ủ rũ bấy nhiêu lụi tàn ngày nào hạnh phúc ngập tràn ngày nào thất vọng hợp tan xa lìa trần gian được nọ mất kia được thì vui thú lìa thì sầu bi tham lam sân hận ngu si mất đi ba cái này thì tốt thay được ngay trí tuệ tỏ bày được ngay giải thoát từng ngày lạc an được ngay đào quả niết bàn được ngay giải thoát muôn ngàn khổ đau khen chê người ta sống ở trên đời chỉ mong người khác nói lời ngợi khen chê thì phiền não nhói nhen không ai muốn bị thấp hèn khinh chê được khen vui thích hả hê làm cho người khác mẫn mê tưng bừng bị chê tức tối hập hừng trong lòng ấm ức quá chừng là sao khen nhiều tự mãn cống cao sinh ra chấp trước tự hào bản thân chê nhiều ấm ức hận sân sinh ra oán trách người gần người xa cả hai phiền não sinh ra khen chê vứt bỏ mới là thật chân Tu tâm xác ngộ hiểu dần khen chê điều xả không cần bận tâm yêu ghét yeah. người ta mong muốn được yêu nếu như bị ghét là điều khổ thay sự đời bất tận xưa nay hai đường yêu ghét đắng cai sự đời tâm người thay đổi nhất thời Nay yêu mai ghét sự đời bất an Khi yêu tâm trí mê mang Chìm trong tục lụy điêu tàn vấn vương Ghét nhau đấu đá can cường Ngày qua tháng lại chiến trường tử sinh Nguyên nhân cũng bởi vô minh Giả cho là thật tâm tình u mê Ghét nhau hậu quả thảm thê Yêu nhau rồi cũng tái tê khổ sầu xả ly tham ái thâm sâu đoạn trừ sân hận đối đầu xưa nay không yêu không ghét vui thay an nhiên tự tại từng ngày an nhiên tu tâm đoạn hết não phiền không yêu không ghét an nhiên cuộc đời